Quần đảo Trường Sa luôn là một phần máu thịt, một cột mốc chủ quyền không thể chối bỏ của Việt Nam. Trong video về top 5 huyện đảo lớn nhất Việt Nam, 5 phút tôi đã nói về những thông tin tổng quan nhất về huyện đảo này. Tuy nhiên trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về đảo Trường Sa lớn, một trong những thực thể quan trọng nhất của quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Trước khi bắt đầu, các bạn đừng quên bấm thích và đăng ký kênh nha. Địa lý môi trường. Đảo Trường Sa hay đảo Trường Sa lớn là một đảo san hô thuộc cụm Trường Sa của quần đảo Trường Sa. Đảo này có tên gọi chính thức trên bản đồ hành chính Việt Nam là đảo Trường Sa. Tuy nhiên, người dân cùng chiến sĩ quen gọi với cái tên là Trường Sa lớn, nên trong video này, 5 phút thôi sẽ dùng tên đảo Trường Sa lớn nha. Đảo Trường Sa lớn có diện tích tự nhiên lớn thứ tư ở quần đảo Trường Sa của Việt Nam, sau đảo Bến Lạc, đảo Thị Tứ và đảo Ba Bình. Hòn đảo này nằm cách thành phố Cam Ranh của tỉnh Khánh Hòa 470 km và cách thành phố Vũng Tàu khoảng 560 km. Nhìn trên bản đồ vệ tinh, ta có thể thấy đảo Trường Sa lớn có hình dạng giống như một mũi tên. Qua từng thời kỳ, diện tích của đảo lại có sự thay đổi. Theo tài liệu của Cục Chính trị Bộ Tư lệnh Hải quân Nhân dân Việt Nam, trước đây, đảo Trường Sa lớn có chiều dài là 630 m, rộng tối đa 300 m và diện tích của nó là 0,15 km². Nhưng hiện nay, đảo đã được Việt Nam bồi đắp thêm và diện tích hiện tại của nó vì thế đã tăng lên với chiều dài 1.300 m, bề rộng tối đa 500 m. Tổng diện tích của đảo đạt 0,365 km². Khí hậu ở đây mang đặc trưng của quần đảo Trường Sa với hai mùa. Mùa khô kéo dài từ tháng 2 đến tháng 5, còn mùa mưa kéo dài từ tháng 5 đến tháng 1 năm sau. Trong khi mùa khô có nhiệt độ khá cao, rất nóng, sóng yên biển lặng, thì vào mùa mưa, biển động dữ dội và thường phải chịu ảnh hưởng của những cơn bão nhiệt đới. Nằm giữa biển khơi đầy nắng gió, nên thực vật của đảo Trường Sa lớn chủ yếu là các loài cây chịu hạn tốt như bàng vuông, muống biển, phi lao, xương rồng và một số loài cỏ lau thân mềm. Lịch sử đảo Trường Sa. Đảo Trường Sa lớn thời Pháp thuộc có tên là Spratly, hay còn có tên gọi khác là Idula Tempi, tạm dịch là đảo Bão Tố. Năm 1843, đảo Trường Sa lớn được gọi là Spratly do thuyền trưởng Richard Spratly đặt và viết đầy đủ là Spratly's Sandy Island. Năm 1918, người Nhật đến đây để khảo sát và gọi đảo Trường Sa lớn khi đó là Nishitorishima, tạm dịch là đảo chim ở phía Tây. Tháng 4 năm 1930, Pháp gửi tàu thông báo La Malicio ra quần đảo Trường Sa và thượng cờ Pháp ở đây. Tới cuối tháng 7 năm 1933, Bộ Ngoại giao Pháp ra thông báo về việc chiếm đảo Trường Sa và liệt kê vào danh sách theo kèm. Trong đó ghi rằng họ chiếm đảo Trường Sa vào ngày 13 tháng 4 năm 1930. Những năm 1960, quân lực Việt Nam Cộng Hòa có vài lần viếng thăm đảo Trường Sa lớn. Trong năm 1963, 3 tàu chiến của quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã ghé thăm và xây dựng lại các bia, đánh dấu một cách có hệ thống một số đảo thuộc quần đảo Trường Sa. Sau sự kiện Hải chiến Hoàng Sa, Hải quân Việt Nam Cộng Hòa cho quân đồn trú trên đảo từ tháng 2 năm 1974 tới ngày 29 tháng 4 năm 1975. Hải quân Nhân dân Việt Nam giải phóng và đồn trú trên đảo này từ đó đến nay. Đối với Việt Nam, đảo Trường Sa lớn đóng vai trò chính trong các thực thể địa lý thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Năm 2007, nước ta đã thành lập thị trấn Trường Sa thuộc huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa trên cơ sở các đảo, bãi đá, bãi phụ cận thuộc cụm Trường Sa. Hiện nay, trụ sở Ủy ban Nhân dân của huyện đảo Trường Sa được đặt trên đảo Trường Sa lớn. Đời sống giữa mênh mông biển trời. Đảo Trường Sa lớn hiện có một số hộ gia đình từ huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa ra sinh sống từ năm 2008. Trên đảo có đường băng với tiêu chuẩn cấp 3, cho phép các loại máy bay cánh bằng chở khách, cất hạ cánh. Hiện nay, điện năng trên đảo được lấy từ hệ thống pin mặt trời và tua bin gió. Trên đảo cũng có trạm khí tượng Hải văn Trường Sa. Đây là một bộ phận của Đài khí tượng Thủy văn Nam Trung Bộ, được xây dựng từ năm 1977 và là một trong 26 cụm phát báo quốc tế với số hiệu 48920 do Tổ chức Khí tượng Thế giới cấp. Đảo Trường Sa lớn có trung tâm y tế thị trấn Trường Sa. Đây là cơ sở y tế cấp 1, cùng với đó là một trường tiểu học với diện tích 200 m², gồm 2 phòng học, 2 phòng công vụ, 1 phòng vui chơi và thư viện. Hiện nay, sau khi hoàn tất chương trình tiểu học thì học sinh trên đảo sẽ được chuyển vào đất liền để tiếp tục chương trình học trung học cơ sở. Đảo cũng là nơi tọa lạc của một cảng cá, có thể phục vụ 90 lượt tàu mỗi ngày và tổng lượng thủy sản lưu thông qua cảng hàng năm đạt khoảng 10.000 tấn. Đảo Trường Sa lớn là một trong số ít các đảo thuộc quần đảo Trường Sa có giếng nước ngọt. Vậy nên, cùng với lượng nước mưa và nước được lọc từ nước mặn,
đảo Trường Sa lớn không phải lo thiếu nước sinh hoạt. Với điều kiện cơ sở vật chất như vậy, ngư dân có thể yên tâm vươn khơi bám biển. Khi có thiên tai, họ có thể ghé vào đảo để neo đậu an toàn. Và đảo cũng là một trạm hậu cần giúp cung cấp lương thực, nước ngọt, thuốc men và giúp đỡ những tàu thuyền của ngư dân khi gặp sự cố. Giữa mênh mông trời biển, quanh năm chỉ là nắng và gió. Có bao giờ bạn thắc mắc đời sống của người dân trên đảo sẽ như thế nào không? Mặc dù điều kiện khắc nghiệt như vậy, nhưng như nhà thơ Hoàng Trung Thông đã từng viết: bàn tay ta làm nên tất cả, có sức người sỏi đá cũng thành cơm. Quân và dân trên đảo với sự sáng tạo, cần cù đã tạo nên một kỳ quan của cuộc sống. Khắp đảo là một màu xanh của rất nhiều loại cây. Trong đó có những cây bàng vuông nổi tiếng, có cả cây chuối, ớt, lá mơ trắng, đu đủ và các loại rau xanh, rau gia vị. Việc nuôi gia súc gia cầm cũng trở nên phổ biến và dễ dàng hơn. Với những đàn chó, rất nhiều gà, vịt, ngan, ngỗng. Nuôi lợn trên đảo đã trở thành chuyện thường, nhưng mang lợn rừng từ đất liền ra đảo để nuôi thì chắc chỉ có bộ đội Việt Nam mới làm được. Không chỉ tăng gia sản xuất, đời sống tinh thần trên đảo cũng rất thú vị với đầy đủ điện đài, tivi, sách báo, sân bóng chuyền, bóng đá. Ngoài ra, người dân và các chiến sĩ thi thoảng cũng mang cần, xách xồ ra biển câu cá và bơi lội. Nếu có dịp đến đảo Trường Sa lớn, bạn hãy đi quanh đảo rồi trèo lên ngọn hải đăng cao vút để ngắm nhìn hòn đảo từ trên cao. Ngoài ra, trên đảo Trường Sa lớn còn có một cột mốc chủ quyền. Gần đó là đền thờ Bác Hồ Uy Nghi, đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, chùa Trường Sa. Có thể nói, đời sống vật chất tinh thần ngày càng cao đã giúp cho quân và dân trên đảo yên tâm công tác, vươn khơi bám biển, góp phần giữ gìn chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc. Vị trí chiến lược của đảo Trường Sa lớn. Hiện nay, trên quần đảo Trường Sa của Việt Nam, Trung Quốc đã ngang nhiên chiếm đóng 7 đảo và các bãi đá, bao gồm đá Châu Viên, đá Chữ Thập, cụm đá Ga Ven, đá Gạc Ma, đá Từ Nghĩa, đá Vành Khăn và đá Subi. Trong đó, nước này đã cho xây dựng 3 sân bay quân sự khổng lồ dài 3.000m trên 3 thực thể, đá Subi, đá Chữ Thập và đá Vành Khăn. Việc xây dựng các sân bay trên đảo đá này được Trung Quốc tính toán từ nhiều năm về trước. 3 sân bay ở 3 hòn đảo trên đã tạo thế trận tam giác liên hoàn, kiểm soát phần phía bắc của đảo Trường Sa, rồi từ đó thâu tóm toàn bộ khu vực phía đông nam của Biển Đông. Những tính toán này của Trung Quốc rất kín kẽ. Tuy nhiên, cổ nhân có câu: vỏ quyết dày, ắt có móng tay nhọn. Cao nhân tất hữu, cao nhân trị. Biển Đông không phải ao nhà của người Trung Quốc. Trường Sa và Hoàng Sa nói chung không phải lãnh thổ của nước này. Đây là lãnh thổ mà người Việt Nam đã phát hiện, tiếp cận và khai thác đánh dấu chủ quyền từ bao đời nay. Đảo Trường Sa lớn có vị trí hết sức chiến lược trong khu vực này. Hòn đảo này nếu được kết hợp với 2 đảo đá khác, có thể là một thứ vũ khí lợi hại đập tan tam giác mà Trung Quốc đã đổ hàng chục tỷ USD để xây dựng. Hiện nay, nếu Việt Nam cho xây dựng ít nhất một trong 2 sân bay trên 2 đảo là đảo Đá Lớn và đảo Tiên Lữ. Nếu thành công, nó sẽ tạo ra một tam giác phòng thủ liên hoàn, giúp chia cắt và bẻ gãy tam giác của Trung Quốc dễ dàng. Như vậy, đảo Trường Sa lớn sẽ đóng vai trò là căn cứ chính, đảo Đá Lớn và đảo Tiên Lữ sẽ đóng vai trò là trạm trung chuyển. Ngoài ra, đảo Trường Sa lớn sẽ kết nối với các đảo nhỏ mà phía Việt Nam kiểm soát ở phía Tây. Đảo Đá Lớn sẽ kết nối với các đảo ở phía Bắc, còn đảo Tiên Lữ sẽ kết hợp với các đảo nhỏ nằm ở phía Tây Nam. Sự kết hợp này sẽ tạo ra hệ thống phòng thủ hình lưới vững chắc, thách thức trực tiếp sự hiện diện của Trung Quốc cũng như bất cứ quốc gia nào. Không rầm rộ như Trung Quốc hay các nước khác, cho đến nay, Việt Nam đã mở rộng diện tích của đảo Trường Sa lớn, thiết lập một cầu cảng bao quanh và cải tiến đường băng cũ. Tổng cộng chúng ta đã tạo ra khoảng 19 ha diện tích đất mới tại đảo Trường Sa lớn. Việc mở rộng cho phép Việt Nam nâng cấp đường băng từ 750m lên thành đường băng dài 1.300m. Kể từ năm 2017, nước ta đã hoàn thiện nốt các đầu cuối đường băng và hoàn thành 2 tập hợp nhà chứa máy bay lớn ở 2 đầu cuối đường băng. Những nhà chứa máy bay có thể chứa được các máy bay giám sát hàng hải PZL M28B và các máy bay vận tải CASA C295 hoặc phương tiện khí tải khác. Ở phía đông bắc của đảo, người ta đã xây dựng các trạm thông tin và một trong số chúng được gắn radar trên đỉnh. Ngoài ra còn một số tòa nhà được xây dựng trên khu vực lấn biển dọc theo đảo. Nhiều trong số đó được phủ các tấm pin năng lượng mặt trời. Nhìn chung, tình hình Biển Đông nói chung và quần đảo Trường Sa của Việt Nam nói riêng rất phức tạp, với nhiều hoạt động xây dựng trái phép và gây hấn của Trung Quốc cũng như các bên liên quan. Trong bối cảnh đó, đảo Trường Sa lớn khẳng định vai trò trung tâm của mình hơn bao giờ hết, khi vừa đóng vai trò là một căn cứ quân sự, vừa là một cột mốc khẳng định chủ quyền của nước ta. Vừa rồi là một số thông tin 5 phút thôi tìm hiểu được về đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Các bạn thấy video này thế nào? Hãy để lại ý kiến của mình xuống phía bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại.